Tiểu Trương, bố tặng con 1 tờ 10 tệ tiền tiêu vặt. Bố nói là nhặt trên đường. Tôi nhớ rất rõ, mặt sau của tờ tiền đó viết một câu như vậy bằng bút nước màu đen. Từng năm có bán hàng đa cấp. Lúc đó tôi đưa tiền cho bố xem. Bố tôi cười nói với tôi, ai biết chữ trên này được viết khi nào. Có lẽ người viết thư đã được cứu từ lâu rồi. Ngay sau đó trên TV xuất hiện một tin tức. Một người đàn ông nhầm vào cửa hàng đa cấp sau khi bị đánh chớt, bị trật sách. Khi còn trẻ, tôi nhìn vào TV, bố tôi cũng đang xem TV. Khoảng 7 giờ tối, bạn tôi đột nhiên rủ tôi đi ăn thịt nướng. Xin lỗi, chúng tôi say rồi. Câu chuyện phía trước là những gì anh ấy nói với tôi sau khi say rượu. Tôi hơi thắc mắc, tại sao anh ấy đột nhiên nói với tôi điều này? Ngay sau đó liền nhìn hắn lấy điện thoại ra, gửi cho tôi 2 bức ảnh trên WeChat. Tôi hơi tò mò, vì vậy, mở điện thoại WeChat, nhìn thấy như tỉnh rượu. Trong khoảnh khắc nhìn thấy, tôi cảm thấy không thoải mái. Đây là 2 bức tranh máu. Các cạnh của hình có hình răng cưa rõ ràng, chắc là giấy cổ. Thành phần của 2 bức tranh rất giống nhau. Những gì được thể hiện cũng cùng một nội dung. Đây là cái đầu tiên. Con số được vẽ trên bức tranh M thứ hai là 1531. Liên tưởng đầu tiên tôi là ngày tháng, nhưng bây giờ không thể chắc chắn ngày này chỉ những gì. Hình bên dưới mẫu là 2 hình nhỏ và 1 hộp. Vì vậy, điều đáng chú ý là những con số trong hộp. Ngay cả đứa trẻ 3 tuổi cũng biết rằng 3 con số này đại diện cho cái gì. Tôi đã nghĩ về nó một lúc, luôn không thể kết nối manh mối. Vì vậy cau mày hỏi bạn tôi, 2 bức tranh này đâu ra vậy? Bạn ơi, cái này đều từ trạm phế liệu. Hôm nay bố anh ấy có một chiếc xe bóng đèn LED. 2 bức tranh này được tháo ra từ bóng đèn. Anh ấy phát hiện ra mình đã bỏ lỡ tờ 10 đô la. Nó là tín hiệu cầu cứu của một người lạ. Vì vậy, vội vàng để tôi nghiên cứu, bởi vì tôi đã giúp ông Can một thời gian trước. Khả năng này vẫn đáng tin cậy. Tôi xem rồi. Có hình ảnh của bóng đèn không? Bạn tôi gật đầu, gửi ảnh bóng đèn cũng đến đây. Hình vuông nhỏ màu vàng là đèn. Những hình này, nó được tìm thấy trong khu vực phía sau bảng. Nó được tháo ra từ 2 bóng đèn giống nhau. Tôi tiếp tục nghiên cứu bóng đèn, rất nhanh lại phát hiện một nơi kỳ lạ. 2 dây màu đỏ kia không có trên dây hàn, là trạng thái bị ngắt kết nối. Vì vậy, tôi chỉ vào 2 sợi dây, hỏi, dây đỏ ở đây. Bạn đã phá vỡ nó? Bạn tôi lắc đầu không. Không, khi tôi tháo bóng đèn ra, nó đã bị gãy rồi. Cả 2 bóng đèn đều giống nhau. Để anh ta giải thích, tôi cau mày. 3 bức ảnh này, thực sự có một vài điểm rất đáng quan tâm. Tại sao người vẽ phải vẽ trên giấy vệ sinh? Tại sao phải vẽ cùng một bố cục 2 lần? Tờ giấy được tìm thấy trong bóng đèn. Tại sao dây điện của bóng đèn bị đứt? Người lập kế hoạch là ai? Tại sao hắn lại làm chuyện này? Tôi lấy ra cuốn sổ ghi chép mà tôi mang theo bên người, ghi lại 6 câu hỏi này vào sổ ghi chép, tùy tiện nghiên cứu một tí. Đã qua 1 giờ, mất thêm nửa tiếng nữa để thanh toán, đảm bảo câu trả lời bạn nhận được. Sau khi không có lỗ hổng rõ ràng, tôi đánh thức người bạn đang ngủ trên bàn vì chờ đợi. Bạn tôi dụi mắt rồi hào hứng hỏi, có kết quả? Tôi gật đầu. 2 bức tranh này có vấn đề. Kết luận của tôi là người vẽ tranh đã bị cầm tù. 2 bức tranh này là tín hiệu cầu cứu của anh ấy. Người bạn vui vẻ kết luận. Tôi biết mà, khi tôi nhìn thấy hình ảnh quen thuộc, có cảm giác này. Làm thế nào bạn nghĩ ra được? Nói cho tôi biết đi. Từng chút một, tôi đã nói ra lý luận của mình. 2 cái này, cấu trúc của nửa dưới của hình ảnh giống nhau, chỉ là cái thứ hai rõ ràng hơn cái thứ nhất thôi. Chủ nhân đang nói tiếng bản ngữ, không phải là vẽ bậy, mà là cố ý vẽ như thế này. Anh ấy muốn truyền tải một thông điệp nào đó qua 2 bức tranh này. Điều dễ liên tưởng nhất là cầu cứu và tội ác, kết hợp với hình ảnh. Sự điên rồ này giống như một căn phòng. Bên ngoài phòng là kẻ xấu, bên trong phòng là chủ nhân của bức tranh. Rất có thể anh ta bị giam trong một căn phòng nào đó. Bởi vì bị giam cầm, vậy thì anh ta không thể vẽ bình thường được, chỉ có thể viết bằng giấy của riêng mình. Vì sao không viết chữ cầu cứu, mà lại dùng hình minh họa? Vì hắn là trẻ con hoặc mù chữ. Và 15/31 trên hình là ngày tháng. Đó là ngày 11 tháng 3 năm 2015. Dây điện bị đứt bóng đèn có thể chứng minh tốt hơn phỏng đoán của tôi. Tôi lên mạng kiểm tra một chút. Dây của bóng đèn được hàn vào ít nhất lực trên 50 mới có thể làm đứt dây điện. Nhưng bóng đèn của bóng đèn này không bị hư hỏng. Dấu vết của bị giật nói rõ dây điện bị hư hỏng không phải do lực bên ngoài gây ra, mà là ai đó đã tháo bóng đèn ra, dùng tay không xé dây điện. Vật là đồ nhọn. Dần dần rửa sạch trong đầu tôi. Hắn được đưa đến một căn phòng có nhà vệ sinh, thực phẩm và nước uống, có thể đáp ứng nhu cầu sinh tồn cơ bản nhất của hắn. Hầu hết thời gian tù nhân không ở nhà, hắn có thể tự do di chuyển trong phòng này, nghĩ về cách tự cầu cứu. Nhưng hắn không biết viết. Cuối cùng chỉ có thể chọn vẽ. Nhưng mặc dù bức tranh đã được vẽ, làm thế nào để gửi đi lại trở thành một vấn đề lớn. Lối ra duy nhất trong phòng, đó là cánh cửa có kiểm soát của tù nhân. Nếu bạn muốn gửi bức tranh đi, phải đi qua tay chủ mưu. Vậy thì chỉ có thể giấu tranh ở chỗ chủ mưu sẽ chủ động tháo dỡ gửi đi, đó là bóng đèn.
Anh ta nhét bức tranh vào bóng đèn LED khi chủ mưu không có ở đó. Sau đó ngắt kết nối điện và đặt bóng đèn trở lại vị trí cũ, giả vờ không biết gì. Sau khi chủ mưu về nhà phát hiện bóng đèn không sáng nữa. Một bóng đèn bị hỏng là chuyện bình thường. Người thường chỉ có thể mua một cái mới để đổi, sau đó vứt bỏ bóng đèn cũ. Ngay sau đó là bóng đèn bị vứt, bị người ta nhặt bên đường. Tình cờ lại bị cha của bạn tôi thu về. Đây hẳn là vấn đề. Hắn trừng to mắt. Đi thôi, chúng ta nhanh đi báo ông Can đi. Tôi ngắt lời anh ta. Có một câu hỏi tôi muốn xác nhận. Bố bạn lấy đâu ra những bóng đèn này? Hình như vứt đi rồi. Tôi không hỏi nó có liên quan gì. Tôi giải thích với tính khí nóng này. Chủ mưu mất bóng đèn phải ở gần nhà anh ta. Xác nhận thông tin này có thể thu hẹp phạm 6 kiểm tra. Anh ấy chợt nhận ra. Mau cầm điện thoại lên gọi cho bố bạn anh ấy. Sau một câu hỏi đơn giản, bạn tôi cúp máy. Nói đi, bố anh ấy đến lấy từ nhà một ông già đã chết. Đã tìm lại, hắn cũng hỏi địa chỉ nhà ông già. Tôi lập tức đứng dậy đi. Tôi sẽ cùng bạn đi báo ông Can đi. Bạn tôi gọi taxi, mục đích là gần nhà người già. Vào xe bạn rất vui, bao gồm cả kể chuyện thời thơ ấu. Cuối cùng cũng giống như hôm nay. Ngược lại tôi có chút mất mát, bởi vì một số thứ tôi thực sự không thể tự nói với anh ấy. Bức ảnh bóng đèn anh ấy gửi cho tôi. Trên cạnh bên của bóng đèn có đánh dấu năm sản xuất. Trên đấy viết là năm 2015. Nói cách khác, bóng đèn này được sản xuất vào năm 2015. Và ngày được viết trên hai bức tranh đó, ngày 11 tháng 3 năm 2015. Bây giờ là năm 2024, sau 9 năm. Nạn nhân 9 năm trước bây giờ thật sự còn sống sao? Ngoài ra về động cơ phạm tội của người gửi, tôi đoán thế. Hai bóng đèn nhặt được cùng lúc. Nạn nhân không thể làm cùng một lúc, phá vỡ hai bóng đèn. Điều này sẽ khiến chủ mưu nghi ngờ. Cho nên hai đoạn văn này hẳn nó được gửi đi sau một thời gian, có nghĩa là nạn nhân đã sống sót ít nhất vài tháng. Nạn nhân có thể sử dụng bóng đèn để truyền tin nhắn 2 lần. Điều này cho thấy nạn nhân không phải lúc nào cũng bị theo dõi. Nạn nhân, chủ mưu có lẽ có việc phải làm. Kết hợp hai điểm này, chúng ta có thể thử nghĩ về động cơ của chủ mưu. 4 điều phổ biến nhất về tội phạm giam giữ: bắt cóc, báo thù, bảo vệ, tình độc. Nạn nhân bị bắt cóc và giam giữ thường bị trói tay chân, che miệng lại, hoàn toàn mất tự do. Xác suất lớn sẽ không để nạn nhân sống sót quá thời gian 1 tháng, ngay cả khi thời gian sống sót vượt quá 1 tháng, nạn nhân cũng đã bị sơ tán. Hầu như không có khả năng thực hiện kế hoạch. Còn lại là giam giữ, bảo vệ và giam giữ tình dục. Ở đây gần như có thể loại trừ khả năng bị giam giữ bảo vệ. Thường xảy ra với nhà người nghèo, bởi vì không có tiền đưa đến bệnh viện tâm thần. Đó là lý do gia đình nhốt anh ta. Kẻ điên không thể thực hiện một kế hoạch bí mật như vậy. Vì vậy, khả năng giam giữ tấn công tình dục là lớn nhất. Nạn nhân, xác suất là phụ nữ. Hắn đang ở một góc tối nào đó trên thế giới, bị tổn thương về thể chất và tinh thần. Nếu gửi đi vào năm 2015, năm 2024 mới được phát hiện. Sự phát triển của vấn đề có vẻ không như tôi mong đợi. Nếu nói, phần lớn những gì tôi nói đều đúng. Chỉ có một điều tôi nghĩ. Tù nhân đã chết. Khoảng 9:30 tối chúng tôi đến cục hình sự báo án. Sau khi phụ trách, chúng tôi đang kết nối với một ông can trẻ, họ Lưu. Anh ấy rất nghiêm túc sau khi nghe mô tả của chúng tôi. Ngay lập tức sau khi hướng dẫn chúng tôi kiểm tra xong, ông can Lưu để lại điện thoại cho chúng tôi, nói là sau này sẽ liên hệ với chúng tôi. Hơn 10 giờ sáng hôm sau, bạn bè gọi cho tôi, nói rằng nạn nhân yêu cầu chúng tôi gặp nhau. Khi tôi nghe tin này, bộ não rối loạn rồi. Hắn chưa chốt sao? Bạn bè nói trên điện thoại không dễ giải thích. Chỉ cho tôi một địa chỉ, sau đó tôi sẽ đến nơi này trước lúc 12 giờ trưa. Tôi nhìn vào điện thoại, cảm thấy đầu óc mình không thể xoay chuyển được. Buổi trưa tôi tặng theo lịch trình, đó là một quán trà, họ đang đợi tôi ở đó. Trên bàn trừ bạn bè, còn ngồi một cái người có khí chất, phụ nữ mặc hàng hiệu, trông ngoài 30. Hắn thấy tôi tới, đứng dậy và bắt tay tôi. Tôi họ Ngô, tôi hơi gật đầu. Xin chào, sau khi chúng ta đi khắp nơi, không ngờ gặp người phụ nữ ở đây. Sáng nay tôi nhận được rồi điện thoại của đội trưởng Vương, cục ông Can nói có người nhặt được bức tranh tôi từng vẽ. Tôi tưởng hai bức tranh này đã bị phá hủy rồi. Không ngờ hôm nay lại có thể nhìn thấy hai bức tranh này nữa. Cảm giác thật tuyệt vời. Bạn tôi trực tiếp lấy hai bức tranh từ trong túi ra, đưa cho chị Ngô rồi. Chị Ngô, chị yêu cầu tôi mang hai bức tranh đó đến đây. Kết quả nhìn một cái, trên mặt lại xuất hiện một chút khó khăn, nhận thức được sự thất vọng, sau đó nhanh chóng đặt bức tranh. Cảm ơn, tôi muốn cất hai bức tranh này đi. Nó là bằng chứng cho thấy tôi đã từng dũng cảm và mạnh mẽ. Tôi nhìn trang điểm của cô Ngô, tò mò hỏi một câu, bạn có thể cho tôi biết chuyện gì đã xảy ra không? Làm thế nào bạn được cứu? Người phụ nữ nhớ lại những vết sẹo đói, nói ra Thác là đứa trẻ trên núi. Cha mẹ nghĩ con gái học phí tiền, chuẩn bị để cô ta ở nhà làm công việc nông trại vài năm, sau đó kết hôn sớm. Hắn không cam lòng sống cả đời như vậy, vì thế chạy trốn vào thành phố, chuẩn bị tự mình kiếm việc. Không ngờ sau khi ra khỏi nhà ga, bị tên khốn đó lừa về nhà. Những con số trên bóng đèn là nhật ký bị bắt cóc của cô ta. Tù nhân nhốt cô ta xuống tầng hầm. Mãi đến tháng 5 năm 2017 cô ta mới được giải cứu. Nhưng trong thời gian này, cô ấy đã sử dụng bóng đèn để giấu giấy, gửi tổng cộng 4 tin. 3 bóng đầu tiên vô ích,
Sau khi biết bức tranh thứ tư bị phát hiện, tôi đã gọi ông Can mới cứu cô ta ra. Tôi tiếp tục hỏi cô ta, tôi có thể xem bức tranh đã giải cứu cô. Cô Ngô gật đầu, cầm điện thoại di động lật ra bức ảnh của bức tranh đó. Thành phần của bức tranh này giống như hai bức đầu tiên, chất liệu giống như nhau. Điểm khác biệt duy nhất là con số trên không phải là 1531, mà là 1647. Tôi không muốn tò mò hỏi cô Ngô, tại sao các con số trên không giống nhau? Cô Ngô đột nhiên sắc mặt không oán giận, xin lỗi, tôi không muốn nói về chuyện này. Tôi tự nhiên không hỏi tiếp nữa, thay vào đó là một vài lời trao đổi. Bây giờ bạn đang làm tốt. Mặt phụ nữ thực sự giống như trộn lẫn. Thời gian bị giam cầm, thật sự rất đau khổ. Nó cũng khiến tôi nhận ra, mù chữ là một điều rất đáng sợ. Sau đó tôi bắt đầu học, làm việc chăm chỉ. Như bạn thấy đấy, giờ tôi ổn rồi. Bạn tôi đứng bên cạnh không nhịn được hỏi, vâng, người đó đã bị kết án vài năm sau khi bà Ngô im lặng một lúc, uống một ngụm trà rồi nói tù nhân không bị kết án bởi vì hắn đã chết. Tôi rớt rồi, tôi và bạn tôi đều ở trong thị trấn. Mắt cô Ngô dừng lại trên bàn, không nhanh không chậm giải thích vấn đề này cho chúng tôi. Hôm đó tòa nhân ở nhà, ông Can đã đến. Hắn dường như đã phát hiện ra ông Can, thế là anh ta cầm reo súng tầng hầm tìm tôi. Hắn có thể đang cố bắt tôi làm con tin để thương lượng với ông Can. Tôi đã sợ hãi, tưởng hắn cũng muốn giết tôi. Tôi không biết mình bị sao nữa, đột nhiên một sóng bùng nổ, lấy con reo khỏi tay hắn, rồi mất trí. Khi ông Can đột nhập, tôi đã đâm hắn 10 mấy nhát rồi. Cô Ngô càng nói giọng điệu càng nặng, lắc tay, tay nắm chặt cái bàn, trong ánh mắt một loại hung ác dã tính. Tôi nuốt nước miếng, mất mát. Bạn bè cũng bắt đầu kết bạn. Tôi đã xem vòng kết nối bạn bè. Bạn đang chuẩn bị cho chứng chỉ kế toán cuối cùng phải không? Bạn nhất định sẽ thành công. Cô Ngô lúc này mới trở lại bình thường. Cảm ơn cô Ngô. Tôi có một câu hỏi, các bạn tìm thấy hai bức tranh này ở đâu? Bạn bè nói lại lần nữa. Cô Ngô cầu xin bạn tôi, nếu tìm thấy bức tranh thứ ba, nhất định phải liên lạc với cô ta. Hắn cũng muốn cất giữ. Bạn tôi vỗ ngực đảm bảo. Trong cuộc trò chuyện sau, cô Ngô đã nhận được nhiều cuộc gọi, cho nên cơm còn chưa ăn. Cô Ngô về sớm, còn thanh toán hóa đơn. Còn lại hai chúng ta ngồi tại chỗ cảm khái. Lúc rời đi tôi chủ động một câu với bạn tôi, khi bạn tìm thấy bức tranh cuối cùng, nhớ gửi cho tôi xem nhé. Bạn tôi mặt phấn khích nếu may mắn hôm nay có thể tìm được. Bố nó kéo nó lại, đèn led còn hàng chục cái chưa tháo xong. Bức tranh cuối cùng rất có thể ở bên trong. Vì vậy, tôi kéo bạn tôi trở la bi cố gắng tìm lá bài cuối cùng ra. Chúng tôi mất 10 mấy phút, tháo đèn của tất cả các bóng ra. Cuối cùng cũng rút được lá bài cuối cùng. Bức tranh này có chút khác biệt so với 3 bức trước. Trong phòng giam đó, người thứ ba xuất hiện. Hai chúng tôi nhìn chằm chằm vào bức tranh này. Tôi lấy điện thoại ra, gọi cho ông Can Lưu, muốn xác nhận với anh ta hiện trường có người thứ ba không. Những gì nhận được là câu trả lời tiêu cực. Theo lời ông Can Lưu, hiện trường không có người thứ ba, và cô Ngô cũng không đề cập đến sự tồn tại của người thứ ba. Cô Ngô bị bắt cóc vào ngày 11/3/15. Ngay trên đây là ngày mồng 7 tháng 4 năm 16. 13 tháng. Trong đầu tôi đột nhiên nảy ra một ý tưởng táo bạo. Cô Ngô có thể bị ép chết trong thời gian bị giam giữ. Bạn tôi nghe xong câu này ngạc nhiên không nói nên lời, lấy cục máu đông trên bàn, nhìn vào hình ảnh và xem ngày tháng. Đầu óc nổ tung. Lời này không thể nói lung tung. Sau khi cô Ngô được cứu, không nói với ông Can và tòa án sự tồn tại của người thứ ba, nhưng có một người thứ ba trong bức tranh này. Nghĩa là cô Ngô không muốn ai biết chuyện này. Vậy chắc là bị ép buộc. Vì một số lý do đặc biệt, thay vào đó là rước người thứ ba. Khi được cứu, cô ấy không muốn ai biết, cho nên mới chưa từng nhắc đến chuyện này. Tôi vội vàng hỏi, bạn nhanh chóng hẹn cô Ngô đi, chúng tôi trả lời trực tiếp cho cô ta. Sau đó tôi muốn hỏi cô ta về đứa bé. Cùng ngày, chúng tôi lại hẹn cô Ngô ra ngoài. Vốn tưởng cô Ngô bận rộn như vậy không tốt lắm, nhưng khi cô ấy biết rằng bức tranh cuối cùng đã được tìm thấy, cô ấy nhanh chóng đồng ý. Chúng ta ngồi xuống đi. Hơn 12 giờ, bạn tôi đi vệ sinh. Đúng lúc này, cô Ngô đến đúng giờ. Hắn đang vội, bước vào phòng. Xin lỗi, tôi quá bận. Bức tranh đó đâu? Tôi lấy rồi đi, cô muốn ăn gì thì cứ gọi. Chi tiêu hôm nay đều là tôi sẽ thanh toán. Tôi thấy cô Ngô vội như vậy, cũng không có giấu giếm. Cô Ngô, tại sao lại có người thứ ba trong bức tranh này? Bạn đã phá tê khi bạn bị giam giữ. Cô Ngô nghe được lời tôi nói đầu tiên là sửng sốt, rồi bật cười. Tôi chưa từng có con. Người thứ ba trong bức tranh là tưởng tượng của tôi. Lúc đó tôi bị nhốt ở đó một mình, không có cửa sổ, không biết thời gian, không biết ngày đêm. Hai bức tranh gửi đi vẫn không có tin tức gì. Tinh thần của tôi lúc đó gần như suy sụp, và rồi tôi bị bệnh tâm thần phân liệt. Tôi cứ tưởng tượng có ai đó ở bên cạnh mình. Người thứ ba trong bức tranh này là do tôi tưởng tượng ra. Tôi há mồm, hoàn toàn không nghĩ tới còn có khả năng này. Vậy tại sao bức thứ tư lại biến thành hai người? Người phụ nữ của tôi giải thích, bởi vì tôi nhận ra trốn tránh không giải quyết được vấn đề. Nếu không cố gắng, cả đời này sẽ sống trong địa ngục. Cách cô ấy nói năng đầy nắng và mạnh mẽ, rất đáng ngưỡng mộ. Tôi sẽ chuyển lời cho cô Ngô. Xấu hổ. Cô Ngô tiếp lời, nói một câu ăn ngon, xong quay người đi rồi, để tôi một mình trong phòng riêng.
Tôi đã ở vị trí rất lâu rồi. Bạn bè cuối cùng đã trở lại. Tôi nói với anh ta là cô Ngô đã đến và mang giấy đi. Nhưng bạn tôi hình như có gì đó trong lòng. Mấy giây mới từ từ nói với tôi. Tôi vừa nhìn thấy cô Ngô nằm bên kia bồn rửa và xẻ giấy. Tôi ngạc nhiên. Cô Ngô rõ ràng muốn 3 bức tranh này đến vậy. Nhưng tại sao cô ta lại đốt nó sau khi nhận được? Chẳng lẽ cô ta thực sự ghét giấy này? Hay là cô ta ghét trải nghiệm đó? Chúng tôi không suy nghĩ rõ ràng, lại không dám hỏi sau khi về đến nhà. Tôi nằm trên giường và xé toạc điều kỳ lạ. Ban đầu, con số để lại trên tranh của cô ấy luôn là 1531. Phép màu gì? Để cô ta biến số thành 1647. Cô ấy sẵn sàng nói về mọi thứ khác, chỉ im lặng về nhật ký. Ồ, tôi chắc chắn. Lần đầu tiên chúng tôi gặp cô Ngô. Cô Ngô của thật cũng đã nói một câu, muốn rớt chính tôi quá. Cô ấy đã nói rồi. Còn rớt ai nữa? Ngoại trừ người thứ 3 trong bức tranh, sẽ có người khác lựa chọn. Tôi xếp hạng 3 bức tranh đó theo thứ tự, cố gắng tìm ra điều gì đó. Một cái gì đó đi ra. Bức tranh thứ 3 tôi nhìn chằm chằm về người thứ 3 trong tranh vẽ thứ 3. Một ý nghĩ táo bạo lại hiện lên trong đầu. Tôi gọi điện hẹn cô Ngô gặp, nhưng cô Ngô, người đã nhận được toàn bộ mảnh giấy, dường như không muốn đi gặp. Trong điện thoại, cô ấy lấy công việc làm lý do từ chối gặp tôi, nếu không thể gặp. Tôi chỉ có thể nói chuyện với cô Ngô qua điện thoại. Cô Ngô, tôi muốn mượn vài phút thời gian của cô trên điện thoại, nghe kể câu chuyện trong đầu tôi. Đó là về người thứ 3 trong bức tranh. Cô Ngô có chút thẳng thừng, không có người thứ 3. Tôi cầu xin đến mức cái gì cũng đề cập rồi. Cô cứ nghe đi. Cô Ngô sốt ruột trả lời một câu. Nói đi, tôi nghĩ rằng ngoài việc bắt cóc bạn, có thể có người thứ 2 bị bắt cóc, người thứ 3 trên tờ giấy. Một cô gái bị bắt cóc khác. Khi chúng ta gặp nhau lần đầu, bạn nói chủ mưu cầm reo đi về phía bạn. Bạn nghĩ chủ mưu sẽ rớt bạn. Trong câu này có nhắc đến chữ rớt. Nó cũng có nghĩa là bạn biết tên tội phạm đã rớt người trước đó. Sau một thời gian dài, bạn không nhắc đến người thứ 3. Tôi e rằng cái chết của người đó có liên quan đến bạn. Bà Ngô tức giận lên án một câu, nhảm nhí. Tôi tiếp tục nói về suy đoán. Có một loại bệnh, hội chứng Stockholm, đề cập đến nạn nhân dưới sự áp bức lâu dài của chủ nhân, mất đi tính cách độc lập, bắt đầu ái mộ cho chủ nhân, một căn bệnh tâm lý của sự phụ thuộc và tình yêu. Khi bạn biết sau khi cô gái thứ 2 được mang về, bạn đang có tâm trạng ghen tuông. Một ngày sau đó, vì lý do nào đó, chủ mưu muốn giết cô gái đó. Vì vậy, khi chủ mưu tấn công, bạn cũng tham gia. Bạn trở thành đồng phạm của hắn. Tiếp tục theo dòng suy nghĩ này, ngày đó năm 2017, bạn đã giết một chủ mưu. Tôi em rằng đó không phải là cách tự vệ. Bạn biết mà, chủ mưu muốn bắt bạn làm con tin để thương lượng với cảnh sát, không phải muốn giết bạn. Nhưng bạn nhanh chóng nghĩ ra một điều nữa, nếu cảnh sát bắt được chủ mưu, sau đó với lời thú tội của chủ mưu, ông Can sẽ nhắc đến sự tồn tại của một cô gái khác, cũng sẽ điều tra đồng phạm với chủ mưu giết người. Ý bạn là giữ bí mật mãi mãi, đảo ngược thành lấy con dao và giết chủ mưu tự vệ. Cô Ngô nghe xong lời tôi nói, hít sâu một hơi thật lâu mới nói với tôi đã nói rồi, người thứ 3 trong bức tranh là tưởng tượng của tôi. Chữ linh tinh là lúc đó tôi nói nhầm, tôi không tin. Nếu đó là thật thì sao? Cô Ngô lập tức phản bác. Làm sao anh chứng minh đó là thật? Tôi đầy đủ trả lời. Chỉ cần cô giao cho tôi 3 mẩu giấy này. Cô Ngô đột nhiên rơi vào im lặng. Tôi chủ động nói câu trả lời thay cô ấy. Tôi em rằng bạn không thể giao nó ra nữa. Bạn tôi tận mắt thấy bạn đốt bức tranh. Bạn nói rằng bạn muốn giữ nó như một kỷ niệm, nhưng lại đốt bức tranh. Và sau khi có được bức tranh, bạn không thể chờ đợi mà đốt cháy nó. Tôi em là do một trong 3 bức tranh đó. Có thể chứng minh sự tồn tại của người thứ 3. Có thể là trên bức tranh thứ 3 không? Có hình của một cô gái khác. Cô Ngô giả vờ bình tĩnh trả lời. Câu chuyện của anh kể rất hay. Tôi bận, phải đi rồi. Cô Ngô, cô biết tôi đang ở đâu không? Cô Ngô nghi ngờ hỏi. Ở đâu? Bây giờ tôi đang ở cửa nơi bạn bị bắt. Cô Ngô cuối cùng cũng bắt đầu căng thẳng. Anh làm gì ở đó? Theo mô tả của cảnh sát, họ đã giải quyết vụ án khi họ đưa bạn ra ngoài. Nói cách khác, họ không khai thác hiện trường. Khảo sát, mấy năm nay phòng này vẫn không có ai ở. Tầng hầm đó nhiều năm như vậy, luôn duy trì trạng thái cũ. Nếu bây giờ gọi cảnh sát, có thể cảnh sát sẽ ở dưới tầng hầm. Tinh chế DNA của cô gái đó. Người phụ nữ hoàn toàn hoảng sợ khi nghe điều này. Anh muốn gì? Tôi có rất nhiều tiền. Những gì tôi nói nghiêm túc, tôi chỉ muốn biết sự thật. Phong tuyến tâm lý của cô Ngô bị phá vỡ. Hắn vội vàng mắt kêu, không phải tôi. Nói xong cô Ngô liền cúp máy. Tôi kiểm tra lại thì phát hiện làm sao cũng không gọi được. Tôi nhìn điện thoại có chút chuyện. Bây giờ tôi đang đứng trước cửa nhà chủ mưu, nhìn niêm phong trên cửa, không hiểu câu cô Ngô nói không phải là tôi. Nghĩa là sao? Tôi nhìn lại 4 bức tranh màu đó. Bức tranh thứ 3 vẽ những bông tuyết. Mối quan hệ của cô ấy với cô gái thứ 2 hẳn là khá tốt. Dù sao lúc này, cô Ngô còn muốn giúp cô gái đó chạy trốn cùng nhau. Nhưng đến bức tranh thứ 4, cô gái đó không còn nữa, đã chết. Mê mông, không, chờ đã, nguyên nhân của bệnh Stockholm thường do mất hy vọng. Những người nghĩ rằng họ không thể thoát khỏi sự kiểm soát của chủ mưu. Nhưng cô Ngô đang nói lời thứ 3.
Lại vẽ câu thứ tư, nói cách khác, từ đầu đến cuối, cô Ngô chưa bao giờ từ bỏ việc tự cứu mình. Hành 6 này và si tác home không phù hợp với hành 6 của bệnh nhân. Nhưng phản ứng của cô Ngô vừa rồi đã thừa nhận những gì, hắn thậm chí còn cố hối lộ tôi bằng tiền. Tôi nhìn 4 bức tranh máu này, trong đầu chợt nảy ra một ý nghĩ. Nếu nói cô Ngô mạnh mẽ, không mắc hội chứng si tác home, đó có thể là người khác không mắc hội chứng si tác home. Cho nên câu cuối cùng cô Ngô nói không phải là tôi, có thể không phải đồng phạm, không phải tôi, đó là người si tác home, không phải tôi. Thì ra là vậy, cô gái bị si tác home đã chết. Có thể một ngày nào đó cô ấy đã có một ý tưởng định ở lại đây với cô Ngô mãi mãi, thậm chí có thể đem kế hoạch trốn thoát của cô Ngô qua bóng đèn. Nói với chủ mưu, cô Ngô là vì lý do này mới giết cô gái à? Tôi lạnh cả người, nhưng lại muốn biết sự thật. Tôi hiểu đã đến lúc cảnh sát tiết lộ. Tôi cầm điện thoại lên, vừa định gọi cảnh sát, trong đầu bỗng nhiên lóe lên cô Ngô, cuộc sống phát triển ngược đó. Tôi thực sự cần sự thật, phá hủy tất cả những gì cô ta đã làm việc. Khoảnh khắc đó, tôi như đang đứng trên dây thép đó. Phía trước là lý, phía sau là tình. Tôi nên chọn như thế nào? Nghĩ chậm hơn, bởi vì đây có phải là lúc báo cảnh sát không? Phía sau truyền đến một câu trả lời thê lương. Tôi sẽ xử sau. Cô Ngô xuất hiện ở vị trí cách tôi 10 mấy mét. Khuôn mặt hắn mèo mó như quỷ dữ từ địa ngục. Mắt đỏ ngầu, hai tay nắm chặt một con dao làm bếp đầu vàng trừ ánh sáng. Trong ánh sáng xám, toát ra cái lạnh sợ hãi đó với tốc độ nhanh ngoài sức tưởng tượng. Chạy vô tới,